Hello everyone. We are the Special Project Committee from Asian Pharmacists Association. First, I would like to introduce the presenters of this talk today. My name is Cherry Fan, and my name is Ann Dam. We are all pharmacy students from University of Illinois at Chicago College of Pharmacy. Today, we would be teaching how to greet patients and perform basic screening questions in Vietnamese. Now, let's get started. Hello. Xin chào. Xin chào. Goodbye. Tạm biệt. Tạm biệt. My name is. Tôi tên là. Tôi tên là. I am a student pharmacist. Tôi là học sinh dược. Tôi là học sinh dược. Pharmacist. Dược sĩ. Dược sĩ. Sorry. Xin lỗi. Xin lỗi. I do not know. Tôi không biết. Tôi không biết. Yes. Dạ. No. Dạ không. Great job. Giỏi quá. How are you feeling today? How are you doing? Hôm nay có khỏe không? Have a seat. Xin mời ngồi. Please wait. Xin đợi một chút. Please go this way. Xin đi phía này. What allergies do you have? Có bị dị ứng với gì không? Có bị dị ứng với gì không? What is your occupation? Nghề nghiệp là gì? Nghề nghiệp là gì? What did you eat before coming here? Có ăn gì trước khi tới không? Có ăn gì trước khi tới không? How often do you check your blood pressure or blood glucose? Có thường xuyên đo huyết áp và lượng đường huyết không? Có thường xuyên đo huyết áp và lượng đường huyết không? Do you smoke? Có hút thuốc lá không? Có hút thuốc lá không? What medications are you currently taking? Hiện tại đang uống thuốc gì? Hiện tại đang uống thuốc gì? How are you taking your medications? Uống thuốc này như thế nào? What did the doctor tell you to take this medication for? Bác sĩ nói thuốc này có tác dụng gì? What did the doctor tell you to expect from this medication? Bác sĩ nói anh chị chờ đợi và lưu ý điều gì từ thuốc này? Có tác dụng phụ gì không? Where did you fill your medications? Anh chị lấy thuốc này ở đâu? Can we contact your pharmacy if we have any questions regarding your medications? Chúng tôi có thể liên lạc với tiệm thuốc nếu chúng tôi có câu hỏi không? What medical and prescription insurance you have? Có bảo hiểm y tế không? Thank you so much for your attention. Please feel free to contact any e-board members if you have any suggestions for improvement.